Chào các bạn quay trở lại kênh Handmade VN. Hôm nay thì sức khỏe của các bạn như thế nào? Một công thức tự nhiên làm sạch phổi, giảm ho, thanh nhiệt, tiêu đờm rất hiệu quả. Đặc biệt phương pháp này còn phù hợp với tất cả mọi người, kể cả trẻ nhỏ và phụ nữ mang thai. Đầu tiên các bạn sẽ cắt bỏ phần đầu của lê như thế này, dùng thìa để khoét lõi phía trong của quả lê. Lê có nguồn gốc từ Trung Quốc, là loại quả mang đến nhiều chất dinh dưỡng cho con người. Không những thế, lê còn được biết đến với công dụng chữa bệnh an toàn. Theo Đông y, vị ngọt, tính mát có trong quả lê mang đến tác dụng nhuận phế, giảm ho, thanh nhiệt, sinh tân dịch, tiêu đờm, tiêu độc rất hiệu quả. Chính bởi những công dụng như trên, từ lâu lê đã là một thành phần rất quan trọng, một bài thuốc từ thiên nhiên giúp điều trị các bệnh liên quan đến phổi như ho gió, ho khan hoặc ho có đờm. Theo y học hiện đại thì trong lê có chứa rất nhiều các khoáng chất có lợi cho cơ thể như canxi, phosphor, axit amin và những chất có khả năng chống oxy hóa. Các thành phần này sẽ giúp cho cơ thể của bạn tăng cường sức đề kháng, cải thiện mọi chức năng liên quan đến đường hô hấp và nâng cao khả năng miễn dịch. Phần lõi lê sau khi các bạn đã khoét xong như thế này, các bạn hãy sử dụng dao và thái nhỏ nó ra nhé. Ngoài ra, các bạn áp dụng cách trị ho bằng quả lê như thế này cũng giúp cải thiện các triệu chứng như đau rát cổ họng, cung cấp nước, làm loãng đờm bị ứ đọng ở trong vòm họng do tính mát của loại quả này. Chính bởi những tác dụng trên thì việc áp dụng phương pháp này có độ an toàn rất cao, ít gây kích ứng nên có thể áp dụng cho tất cả mọi người. Tuy nhiên, tùy vào cơ địa và tình trạng bệnh của mỗi người mà phương pháp này sẽ có những tác dụng khác biệt và bạn cần kiên trì để nhận được kết quả tốt nhất. Sau khi các bạn đã làm xong như thế này, hãy cho toàn bộ phần lê đã được thái nhỏ vào bên trong của quả lê và để sang một bên nhé. Bạn sẽ cần sử dụng thêm 2 tép tỏi. Loại bỏ phần vỏ của tỏi như thế này. Tỏi hoạt động như một loại kháng sinh tự nhiên cho bệnh viêm họng. Nó chống nhiễm trùng do viêm họng gây ra. Bạn sẽ sử dụng một cái bào và bào nhỏ phần tỏi này ra nhé. Cách làm như thế này sẽ giúp tỏi phóng thích được allicin cùng với các hợp chất thực vật dễ dàng hơn. Trong tỏi rất giàu kháng sinh tự nhiên, đó chính là allicin. Nó giúp bạn kháng khuẩn, kháng nấm, hỗ trợ tuần hoàn máu và tiêu hóa được tốt hơn, tăng cường khả năng miễn dịch, giảm huyết áp và ngăn ngừa các bệnh về tim mạch. Bên cạnh tác dụng giảm nhanh các triệu chứng ho thì quả lê khi kết hợp với tỏi có thể làm dịu cổ họng cũng như giảm nhanh tình trạng khàn tiếng hay mất tiếng. Cho toàn bộ phần tỏi bào này vào bên trong của quả lê như thế này. Tiếp nữa các bạn sẽ cần chuẩn bị thêm gừng. 10g gừng cho công thức này. Hãy gọt bỏ phần vỏ của gừng ra nhé. Bây giờ các bạn hãy sử dụng bào và bào nhỏ phần gừng này ra nhé. Gừng là một loại thảo dược rất tốt cho việc trị ho và nó có tác dụng long đờm. Nó có chứa gingerol, một chất chống oxy hóa rất mạnh mẽ, có đặc tính giảm sưng và giảm đau, đặc biệt là giảm viêm khớp mà không cần sử dụng thuốc. Gừng rất có lợi cho đường hô hấp và tim mạch. Nó kích thích ruột và giảm triệu chứng đầy hơi. Nó còn giúp bạn giải độc gan và làm sạch máu. Cho toàn bộ phần gừng này vào bên trong quả lê và để sang một bên nhé. Tiếp nữa bạn sẽ cần nửa quả chanh. Hãy vắt lấy phần nước cốt của trái chanh như thế này. Trong chanh rất giàu vitamin C, là một chất chống oxy hóa mạnh mẽ. Nó giết chết vi khuẩn và các loài gây hại bên ngoài tương tự. Nó cung cấp hỗ trợ cho việc loại bỏ nhiễm trùng đường hô hấp. Nó lưu giữ rất nhiều kali và canxi giúp cho xương của bạn chắc khỏe.
Bây giờ thì các bạn sẽ cần chuẩn bị thêm mật ong. Lê và mật ong đều sở hữu những vị ngọt tự nhiên. Khi kết hợp tất cả những nguyên liệu như thế này với nhau, nó sẽ giúp cho bạn sử dụng phương pháp này được dễ dàng hơn. Có thể sử dụng bài thuốc này cho cả trẻ nhỏ, phụ nữ đang trong các giai đoạn ốm nghén. Trẻ em dưới 2 tuổi thì các bạn hãy thay mật ong bằng đường phèn nhé. Bạn sẽ cần sử dụng 1 thìa mật ong cho công thức này. Mật ong được biết đến như một loại thuốc bổ và long đờm rất tốt. Nó là một chất chống viêm cho các bệnh về cổ họng và phế quản. Mật ong còn có tác dụng tốt đối với quá trình viêm nhiễm trong cơ thể. Nó có tác dụng chữa bệnh đường hô hấp. Và nó cho phép các chất viêm tích tụ ở trong cổ họng được đào thải ra ngoài dưới dạng đờm. Các bạn sẽ trộn đều tất cả nguyên liệu như thế này lại với nhau và để trong 4 giờ sau đó mới sử dụng. Nếu như các bạn cần sử dụng ngay thì có thể hấp cách thủy trong khoảng thời gian 40 phút là được. Và đây, sau khi mình đã để được 4 tiếng như thế này thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn cách sử dụng nhé. Các bạn có thể ăn trực tiếp hoặc có thể pha đều được. Thức uống này có vị ngọt, hơi cay, tính bình, có trong lê, gừng, tỏi, mang đến tác dụng long đờm, sát khuẩn và trừ viêm. Bài thuốc này có thể ức chế một số virus và vi khuẩn gây nhiễm trùng đường hô hấp. Nó mở đường thở và cho phép bạn được thở thoải mái hơn, giải quyết các vấn đề về đau họng. Nó rất tốt cho chứng viêm họng do ho gây ra. Nó bảo vệ cơ thể bạn chống lại rất nhiều bệnh tật, đặc biệt là làm sạch phổi, làm sạch gan nhiễm mỡ, máu nhiễm mỡ, tăng sức đề kháng và ngăn ngừa ung thư. Mỗi lần các bạn sẽ sử dụng 1 thìa cà phê như thế này, chia thành ngày 3 lần, sử dụng liên tục trong 7 ngày, nghỉ 3 ngày. Các bạn có thể lặp lại nếu thích. Rất cảm ơn các bạn đã theo dõi video ngày hôm nay. Mến chúc bạn và gia đình thật nhiều sức khỏe. Nếu các bạn thích video này, các bạn đừng quên bấm vào nút like và nút đăng ký, bấm vào quả chuông để nhận thông báo về video mới nhất. Và bây giờ xin chào và hẹn gặp lại các bạn.